Các ông hoàng quý tộc ra đi suốt 2 tháng về thăm quê hương. Tuy công việc hoàng hóa không được thành công rực rỡ cho lắm, nhưng Đức Phật cũng đã đặt được một nền móng vững chắc, như một luồng gió mới thổi qua kinh thành Kapilavatthu cổ xưa. Những thời pháp của Đức Phật đã bắt đầu thay đổi một số tư duy cũ kỹ của giới cấp lãnh đạo về vấn đề trị an. Các giá trị tinh thần cũng như các quan niệm vui khổ xưa nay đều phải được đánh giá lại. Đạo đức bản thân và vấn đề thiện ác cũng phải được nhìn ngắm từ bên trong nội quán, bởi phản tỉnh, bởi những giấy khởi từ tâm niệm. Những ông hoàng bạn cũ thuở xưa của Đức Phật không nóng nảy, không vội vã. Khi thấy con cháu dòng họ Sakya xuất gia, họ nhiều lần gặp nhau, nhiều lần thảo luận, đặt lại vấn đề nhân sinh, các định thức giá trị. Qua những thời pháp được nghe từ Đức Phật, họ đã mất ngủ nhiều đêm, thao thức trăn trở, rồi thấy rõ đời sống vinh hoa phú quý. Ngũ dục thật không nghĩa lý gì, niềm vui nào cũng qua mau chán, và thường sau đó đối diện với rỗng không vô vị, lại đi tìm sinh tố mới, lạc thú mới, rồi lại buồn, lại chán, lại rỗng không. Họ nhớ lại từng dáng đi, từng nụ cười, từng ánh mắt của Đức Phật, và họ càng xác quyết là Ngài đã tìm được niềm an lạc vĩnh cửu. Sự an lạc không có điều kiện, sự an lạc không có các đối tượng khả ái từ bên ngoài. Nó tự có một mình độc lập, không phụ thuộc không gian và thời gian. Nó là cái gì vậy? Mà Đức Phật đã có nó, và hầu hết chư tỳ khưu, hội chúng đệ tử của Ngài cũng có nó. Hoàng tử Ananda là người muốn khởi tâm xuất gia đầu tiên, tìm đến rủ Anuruddha cùng đi. Mahanama, vị quan đại thần đương triều, được đức vua Suddhodana trọng dụng, là anh ruột của Anuruddha ngăn lại. Em phải ở nhà, vì cha mẹ thương yêu em nhất. Em lại còn trẻ trung thanh xuân, chưa lập gia đình, tương lai tốt đẹp đang còn ở trước mắt. Việc xuất gia hãy để cho anh là người đã quá mệt mỏi chuyện gia đình và chuyện quan trường. Hãy để ưu tiên việc xuất gia ấy cho anh em nhé. Anuruddha cười ha hả. Anh có nói nhầm không đấy? Chính anh là người đang đảm nhận trọng trách quốc gia đại sự. Chính anh là người đang bận bịu chuyện gia đình vợ con. Anh ra đi thì những gánh nặng kia quăng bỏ cho ai? Quan đại thần Mahanama nín lặng. Anuruddha đến xin thân mẫu nhiều lần, nhưng bà một mực từ chối, sợ con mình vốn chỉ biết ăn chơi, không kham nổi đời sống khổ hạnh của các sa môn. Thấy Anuruddha dọa tuyệt thực, dọa tự tử, bà tìm cách chối từ rất khéo. Thôi được rồi, nếu con đã cương quyết như thế, mẹ cũng cho đi, nhưng với một điều kiện. Mẹ cứ nói, con hãy chịu khó đến gặp quan tổng trấn Pariya. Nếu Pariya đồng ý xuất gia, mẹ sẽ cho con xuất gia. Thân mẫu Anuruddha nêu điều kiện ấy, tưởng là sẽ ngăn được con trai, vì bà đơn giản nghĩ rằng quan tổng trấn Pariya tiếng tăm lừng lẫy, danh vọng, địa vị, sự nghiệp trùm lấp một phương, và nghe đâu vừa mới hứa hôn với một công nương tài sắc vẹn toàn, thì lẽ nào lại bỏ tất cả để đi xuất gia được. Quả thật, họ tuy gặp nhau nhiều lần, thảo luận giáo pháp nhiều lần, và đồng ý với nhau hầu như toàn diện về giáo pháp diệt khổ của Đức Phật. Nhưng nếu Anuruddha muốn thuyết phục Pariya đi xuất gia là chuyện không đơn giản. Sau nửa ngày đường dông ngựa đến dinh liêu rộng lớn nguy nga, lầu cao lầu thấp, tòa ngang dãy dọc của quan tổng trấn, thấy tường rào mấy lớp, quân lính canh phòng nghiêm ngặt trong ngoài, người lui kẻ tới tấp nập rộn ràng đây đó. Anuruddha bần thần dừng lại, chợt nghĩ đến điều kiện khó khăn của mẹ. Được quân canh và quân hầu kính cận thông báo, Pariya bỏ công việc tiếp bạn ngay, như tiếp một thượng khách. Sau khi đãi đằng cơm nước, thấy khuôn mặt của Anuruddha rầu rĩ khó đăm đăm,
Trước sau không thốt một lời, Pariya ân cần và ái ngại hỏi: có chuyện gì vậy? Tại sao em có vẻ buồn quá vậy? Tại anh cả đấy, Anuruddha bây giờ mới nói, giọng hờn trách. Tôi muốn theo Đức Phật xuất gia tu học như các chàng trai Sakya khác, nhưng tại vì chức quan tổng trấn của anh nên tôi không đi được. Pariya cả cười. Tại sao lại có chuyện lạ lùng đến thế? Tôi cản trở em hồi nào? Nếu em muốn xuất gia thì tôi sẽ tìm đủ mọi cách cho em được thỏa nguyện nữa là khác. Thật thế nhé. Anuruddha sáng mắt ra cười vui, đưa ngón tay phải ra móc méo vào ngón tay của Pariya, như bắt bạn phải nhận một lời hứa khả. Chắc chắn vậy nhé. Pariya biết có chuyện gì đây, nhưng vốn tính tình phóng khoáng cởi mở, chàng cũng vui theo niềm vui của bạn. Anuruddha kể tóm tắt chuyện của mình và điều kiện của mẹ đưa ra rồi kết luận. Như vậy, có phải vì anh mà tôi không được xuất gia không? Anh đã hứa giúp tôi bằng mọi cách, thì cách duy nhất, tốt nhất, bao nhất là anh cũng phải đi xuất gia với tôi. Lời đã hứa rồi, Pariya thấy mình kẹt quá, kẹt cha mẹ, kẹt chức vị tổng trấn, và kẹt nhất là người vợ vừa mới hứa hôn. Thật ra chàng cũng có dự định xuất gia, vì thấy đời sa môn như cánh chim trời cao chẳng dính mắt, bận rộn gì cả, nhưng không phải là bây giờ. Thôi 7 năm nữa nhé, tôi sẽ đi xuất gia cùng em. Không được, Anuruddha lắc đầu, 7 năm lâu quá. Vậy thì 3 năm để anh thu xếp mọi công việc trong ngoài cho đâu ra đấy đã. Cũng không được, Anuruddha lắc đầu ngoại ngoại. Sự chết có chờ đợi ai được đâu. Thế thì nhất định 7 tháng chúng ta sẽ cùng đi, ít ra cũng để anh có thời gian trả lại quan chức, bàn giao chức vụ và thu xếp việc gia đình chứ. Thấy Anuruddha cũng không chịu, Pariya đành đưa cái hẹn 7 ngày. Vui mừng hớn hở, Anuruddha như bay lên lưng ngựa trở về kinh đô. Sau đó cùng với Ananda, cả hai đi rủ thêm Kimbila, Paga và cả Devadatta tại kinh đô Devadaha, nước Korea, và ai cũng khó khăn vất vả mới thuyết phục gia đình, nhất là Ananda, nhưng do nhờ quyết tâm họ được ra đi như ý nguyện. Thế rồi 7 ngày sau, họ gặp nhau tại Đông cung của Thái tử Devadatta. Sáng ngày, họ leo lên cỗ xe lớn 4 ngựa kéo, do người thợ cạo thân tín của hoàng gia là thanh niên Upali cầm cương, theo đường lữ hành vượt biên giới Korea. Vì trời nắng nóng, biết Đức Phật và hội chúng sa môn đi chậm và men theo đường rừng, có lẽ còn ẩn khuất đâu đó tại các thôn làng ngoại ô thành phố Mala, nên họ đã cho ngựa phi nhanh, hy vọng bắt kịp. 2 ngày sau, được biết Đức Phật đang còn ở tại làng Anupiya, chỉ còn cách mấy xóm nhà ven đường là tới. Họ xuống xe, cởi bỏ hoàng bào cùng các món châu ngọc điểm trang, trao cho người thanh niên thợ cạo. Upali nói rằng: bạn là người chân thật trung tín mà từ lâu chúng tôi được biết, nên chúng tôi đã cố ý nhờ bạn đánh xe đến đây. Bây giờ chúng tôi chỉ giữ lại tấm áo và y bát để theo Phật, sống đời xuất gia vô sản bần hàn. Vậy chiếc xe 4 ngựa này, tất cả tư trang tư dụng này, chúng tôi xin tặng bạn để làm vốn liếng sinh nhai. Hãy cố gắng sống đời trong lành và hiền thiện. Sau khi sáo ông hoàng đi khuất sau lùm cây, thanh niên Upali nước mắt đoan trọng, ôm mớ châu báu mà đứng sững. Upali tự nghĩ, họ tốt quá, họ giàu sang vương giả là thế, nhưng chức tước, địa vị, danh vọng, quyền uy, châu báu họ đã quăng bỏ như mớ giả rách. Còn mình là ai? Một tên thợ cạo tầm thường, đủ ăn đủ mặc bấy lâu là nhờ ân đức của hoàng gia. Cái gì cũng không có cả, thì ôm níu cái gì, mê đắm cái gì mà không chịu vứt bỏ ra đi xuất gia như họ. 6 chiếc vương bào rơi xuống đất, một đống châu báu rơi ra sáng lóe, chấp chó đủ màu sắc dưới ánh sáng mặt trời.
Chính cái này đây, trân bảo này đây, đống rắn độc này đây, mà lòng tham con người phát sanh. Upali nghĩ tiếp, rồi cái được gọi là hạnh phúc do thỏa mãn ngũ dục kia sẽ đi liền theo đau khổ, nước mắt lẫn những hiểm họa khôn lường khác. Giả sử mình mang đống này về, thì mọi người sẽ nghĩ rằng mình là một tên giết người cướp của, ít hơn thế nữa cũng là một tên lường gạt trộm cắp. Pháp luật quốc gia sẽ không dung thứ cho ta đâu. Trên đời này biết còn bao nhiêu người tin vào những lời nói thật. Upali dẫu sanh thuộc giai cấp hạ tiện, nhưng chàng thông minh sáng dạ, giải quyết sự vụ rất nhanh. Vì biết ngựa quen đường cũ nên Upali tháo ngựa ra khỏi xe, tháo cương ra khỏi ngựa, lấy roi quất nhẹ cho ngựa trở về đường cũ. Còn châu báu Upali gói thành 6 gói khác nhau. Cứ đi một đoạn, chàng móc lên cành cây, thầm mong cho ai là người hữu phước sẽ được sở hữu được tài sản vô chủ này. Xong xuôi, thở một hơi dài, Upali nhắm hướng ngôi làng Anupiya ra sức chạy. Xế chiều, các ông hoàng đang ngồi nghỉ ngơi dưới gốc cây thì Upali bắt kịp. Chàng hỗn hển kể lại tâm sự và ý nghĩ của mình trước đống hoàng bào và châu báu, sau đó là cách giải quyết chúng như thế nào. Pariya cười ha hả, thế là ông bạn cũng muốn xuất gia, tốt, tốt. Devadatta hơi nhăn mày, ông là Sudra, không sao. Anuruddha xen lời. Đức Thế Tôn từng dạy rằng 100 con sông dẫu tên gọi khác nhau, nhưng khi vào biển, hòa với biển, thì chỉ gọi chung là biển. Cũng vậy, chúng ta dầu tên tuổi, giai cấp, địa vị khác nhau, nhưng khi xuất gia rồi thì hòa nhập với tăng đoàn, sống với tăng đoàn, cùng chung một biển lớn là giáo hội của Đức Tôn Sư. Ai cũng gật đầu mỉm cười khen phải. Sau một đêm gối đất nằm sương, cảm nhận thấm thía đời sống không cửa không nhà của hội chúng thánh hạnh, họ đi vào làng Anupiya và gặp được Đức Phật. Thật ra Đức Phật đang tạm cư ở đây 3 ngày, vừa thuyết pháp cho cư dân trong vùng, vừa có ý chờ đợi họ. Sau khi đảnh lễ Đức Phật, họ trình bày ý nguyện lên Ngài, đồng xin xuất gia. Ananda thưa, xin Đức Thế Tôn hãy cho Upali xuất gia trước, để chúng đệ tử xem cậu ta như một vị sư huynh. Thứ nhất là nhằm xóa bỏ sự kỳ thị giai cấp. Thứ hai là dập tắt cái tính tự cao, tự đại của dòng dõi Hoàng gia Sakya và Koliya. Đức Phật lặng yên chấp thuận. Mọi việc đã chuẩn bị sẵn. Lễ xuất gia thọ giới tỳ khưu cho Upali và 6 nhân vật quan trọng của Hoàng gia được diễn ra rất giản dị. Thế là Upali, Ananda, Devadatta, Pariya, Kimbila, Paga, Anuruddha được tôn giả Sariputta ân cần hướng dẫn cách mặc y mang bát, cách trì bình khất thực, cách thọ thực và cả cách đi đứng ngồi nằm của một sa môn khất sĩ trong giáo hội của Đức Tôn Sư. Còn Đức Phật thì dạy họ những pháp sơ cơ về cách hành trì tu tập, một vài căn bản về định và tuệ. Được gặp lại các ông hoàng quen biết, Nanda vui mừng lắm. Và có lẽ vui mừng nhất là Rahula. Tỳ khưu Nanda từ khi xuất gia đến nay không hề tìm thấy niềm vui, luôn luôn buồn bực, sầu khổ vì nhớ nhung vị hôn thê xinh đẹp. Nàng luôn luôn hiện trước tầm mắt khi đi đứng ngồi nằm, và cả trong giấc ngủ chập chờn mộng mị. Thấy các ông hoàng vương giả cao sang tột bậc đồng lúc đến xuất gia, Nanda cảm thấy như mình được an ủi một phần. Sajiraula thì tâm lý đơn giản hơn, được gặp lại nhiều người quen thân, và ai trong họ cũng yêu thương mình cả, nên cậu cảm thấy mình không còn lẻ loi cô độc nữa, mà ngược lại thấy thân thiết và ấm áp vô cùng. Đức Phật biết tất cả chuyện gì xảy ra nơi nội tâm của mỗi người, nhưng Ngài chỉ giáo giới chung chung rằng lộ trình đi đến nơi giác ngộ giải thoát luôn thường trực chiến đấu với chính mình, với ma quân phiền não, không phải dễ dàng êm ái như bước lên tấm thảm nhung đâu. Phải để ý coi chừng từng bước chân, từng hơi thở.
Hôm sau Đức Phật thông báo lên đường, rời ngôi làng Anupiya hướng đến kinh thành Vesali. Đường xa bộ hành vất vả, khá thương cho chú bé Raula dầm sương dãi nắng. Gối cây nằm đất đã 10 mấy ngày rồi. Tôn giả Sariputta đã để tâm dành mọi tiện nghi có thể chăm lo cho vị sa di tí hon này từng ly từng tí. Tỳ Khunanda cũng đặc biệt quan tâm đến cháu của mình, nên lúc đi bát có gì ngon thường mang đến san sẻ, ngay tấm y đắp. Nanda cũng phụ ấm cho Raula. Bây giờ lại có thêm Ananda, Anuruddha nữa. Raula cảm thấy như mình được đùm bọc, che chở trong vòng tay thân thuộc của hoàng gia. Cậu nói cười luyến thắng vui vẻ. Chừng 10 ngày sau thì đến ngoại ô Vesali. Đức Phật và hội chúng trú tại rừng Mahavana. Ngài cũng ở lại đây 3 hôm để thuyết pháp cho cư dân trong vùng. Rồi từ đó lần hồi qua sông Ganga về đến Trúc Lâm kịp mùa an cư.